Biosa, an toàn sinh học. Đạm cá, thành phần chứa các nguyên tố vi lượng, axit humic, các loại axit amin cần thiết cho cây trồng. Công dụng: tạo sức đề kháng tốt để phòng chống các bệnh sinh lý chủ yếu như vàng lá, khô đầu lá. Hỗn hợp enzyme giúp cây trồng hấp thu tốt nhất dinh dưỡng, giúp thân dài hơn, lá to khỏe, bóng, mượt, nâng cao chất lượng nông sản, giảm chi phí dùng thuốc bảo vệ thực vật. Hướng dẫn sử dụng: pha 40ml với 25 lít nước, phun đều ướt lá, phun suốt thời kỳ sinh trưởng của cây cách nhau 7 đến 15 ngày. Nên sử dụng với Mega Power để phòng bệnh hiệu quả, bảo quản nơi khô ráo thoáng, mát, tránh ánh nắng trực tiếp. Mua hàng chính hãng tại biosa.vn, hotline, Zalo 0869114188. Chúc bà con trúng mùa, được giá.